duyên trời dẫn lối đôi ta, hữu duyên hồng trần kiếp này. Hẹn thề mình bên nhau dẫu trăm ngàn bể dâu. Kìa những cánh bướm xinh xinh đậu trên những đóa hoa thơm, đã chứng minh cho tình yêu chúng ta. Em có biết bao đêm anh nằm thao thức vì em, nụ cười ánh mắt ngây thơ khiến trái tim anh thẫn thờ. Trên có muôn ngàn mây theo gió bốn phương trời đó đây, mặt hồ nước long lanh trăng soi bóng in hình đôi ta. Em ơi anh rất muốn qua mình cùng thừa với mẹ cha, xin cho đám cưới hai ta kết duyên nương chung một mái nhà. Cô bác thôn làng ta hai gia quyến vui cười thiết tha, rộn ràng châu cao tưới kết duyên muôn ngàn tình hương sắc hoa. Đồng lòng đồng nghĩa phú thế, dù mặn dù đắng dù cay, mình cùng vun đắp tương lai cho hạnh phúc chúng ta sau này. Dù cuộc sống đơn sơ nhưng đầy ấp tiếng cười trẻ thơ, mình hạnh phúc bên nhau cho đến lúc răng long bạc đầu. Khiến trái tim anh thẫn thờ. Trên có muôn ngàn mây theo gió bốn phương trời đó đây, mặt hồ nước long lanh trắng soi bóng in hình đôi ta. Em ơi anh rất muốn qua mình cùng thừa với mẹ cha, xin cho đám cưới hai ta kết duyên nương chung một mái nhà. Cha chúng con ở trên trời, chúng con nguyện nhân gia cả sáng được cha thì đã nghĩ cha ấy dưới đất cũng như trên trời. Xin cha cho chúng con hãy luôn thân thành như chúng con cũng tha kẻ có nợ chúng con, xin cha để chúng con sẽ chưa thêm dầu nhưng của chúng con có khỏi sự dữ. Kính mừng Maria đầy ơn phước đến Chúa Trời ở cùng bà. Sáng danh Đức Chúa Cha và Đức Chúa Con và Đức Chúa Thánh Thần. Nhờ là có Chúa công và nhiều ơn gia có vui. Xin Chúa sáng soi cho chúng con đang biết việc phải làm, cùng khi làm xin Chúa giúp đỡ cho mỗi kinh mỗi việc chúng con tự khởi sự cho nên hoàn thành việc nhờ bởi ơn Chúa. Amen. Lời mẹ Maria. Hãy subscribe cho kênh Ghiền Mì Gõ để không bỏ lỡ những video hấp dẫn.
thánh Đức Mẹ Chúa Trời, xin chế chê cho bao lời những con nguyện của con gian nam thiếu con đức nữ đồng trên niệm dung sáng ra. Gửi chúng con cho khỏi mọi sự dữ. Amen. Lời ra sanh tay tiền Đức Chúa Giêsu thương xót cho con. Lời thay tiền Đức Thánh Đức Thánh Đức Thánh Đức Bà Maria cầu cho chúng con. Lời Thánh Du Xe là bán thanh sạch Đức Bà Maria trong đời đồng trên xin cầu cho chúng con. Lời Thánh Thị Liễu về mình và cả Thánh Tư Đa Đức Việt Nam cầu cho chúng con. Chúng con kể vì danh Chúa nhân từ cho các đảng linh hồn đã lên chốn nghỉ ngơi. Xem thấy mặt Đức Chúa Trời sáng lên như dễ dùng nhân viên trên và con và thánh thần đó con giờ con tập sát Chúa đi mạnh khác thì cũng phải đó. Rồi giờ em tính sao, rồi giờ em tính sao, rồi giờ em tính sao, tính sao, tính sao, rồi giờ em tính sao, rồi giờ em tính sao, rồi giờ em tính sao, tính sao, tính sao. Thương em mấy núi cũng kèo, mấy sông cũng lội, mấy đèo anh cũng qua, mấy đèo cũng qua. Chứ thương em nào ngại chi đường xa, anh ước mong sao hai đứa chung một nhà. Dù đường gặp gần anh dắt em đi, nhọc nhằn nào đâu xa chi cần ta chung lòng. Nguyện thề trọn đời mặn nồng dậy tơ hồng dẹp mộng quyến ương, về nhà trong một ngày lành cho đôi mình đẹp tình yêu thương. Chẳng chờ gì nữa em ơi, mình làm đám cưới nhanh thôi. Bà con cô bác hai bên cứ mong ngày ta sánh đôi. Cầu cao xin lễ sang thăm, giờ lành thanh tốt 25 là đẹp cuộc tình cho đôi mình bạc đầu trăm năm. Rồi giờ em tính sao, rồi giờ em tính sao, rồi giờ em tính sao, tính sao, tính sao. Rồi giờ em tính sao, rồi giờ em tính sao, rồi giờ em tính sao, tính sao, tính sao. Người ta thường bảo, bảo sao nè? Người ta thường bảo yêu là phải nói, giống như là đói thì mình phải ăn. Nhưng anh thích em mà em không chịu, tình hình hiện tại có vẻ khá cằn. Cứ nghĩ về em bao đêm thao thức nè, bứt rứt bần thân tay chân nè. Anh thương là thương em thì nhưng mà còn chưa biết ngày nào em mưng. Cho anh hỏi là mấy giờ em ngủ, để anh thủ sẵn trước biết đường canh. Tội đi chơi một mình mà không ngủ, đêm nay lạng quạng trong mơ lại gặp anh. Đâu có ngại gì đâu, mấy sông anh cũng lội, dù mấy núi mấy đèo anh cũng qua. Bởi vì thương nên là anh chấp hết cho chọn chữ tình chữ nghĩa của đôi ta em ơi. Gặp gần anh dắt em đi, nhọc nhằn nào đâu xa chi cần ta chung lòng. Nguyện thề trọn đời mặn nồng dậy tơ hồng dệt mộng quyến ương, về nhà trong một ngày lành cho đôi mình đẹp tình yêu thương. Chẳng chờ gì nữa em ơi, mình làm đám cưới nhanh thôi. Bà con cô bác hai bên cứ mong ngày ta sánh đôi. Cầu cao xin lễ sang thăm, giờ lành thanh tốt 25 là đẹp cuộc tình cho đôi mình bạc đầu trăm năm. Xin em chớ lo, dẫu còn nắng mưa dài dầu, dù giật đôi dù sao rơi, anh thương em nhất trên đời. Chẳng chờ gì nữa em ơi, mình làm đám cưới nhanh thôi. Bà con cô bác hai bên cứ mong ngày ta sánh đôi. Cầu cao xin lễ sang thăm, giờ lành thanh tốt 25 là đẹp cuộc tình cho đôi mình bạc đầu trăm năm. Anh nằm mơ trông thấy em váy hoa thật xinh, anh đứng bên cạnh em nhạc sập sinh đám cưới đôi mình lĩnh đình. Thiệt cái tình là giật cái mình, nhanh chân anh chạy sang nhà em xin thưa hai bác con, muốn đón em về làm dâu mà còn. Hãy
sẽ vẫn tay chè hoa sang năm còn đó cúc giang chẳng có chi đâu phiền đó ta bên nhau như diều gặp gió anh hứa sẽ cố siêng năng để mai đây mình sẽ giao to tràn dân nôn nao lâng lâng sao xinh đến ngập lòng ngày đám cưới đưa tình ta lên ngôi cao thắm trầu xanh đẹp duyên đôi lứa rộn ràng kiều rước dâu về dinh ngân gian xa xa câu hát thắm đượm tình tình kết trái đâm chồi xanh non tơ kỷ niệm xưa thật rồi như ta ước mơ nhớ không em trò chơi đám cưới ngày xưa tóc cô dâu tha xuống cách bông mười giờ bên chú rể lưng trần che lỏng vàng lá chuối xây tổ ấm quyên ương mơ ước ngày nên đôi mỗi tơ duyên từ nay gắn bó trầu cao đến trăm năm chung sắc son bạc đầu gian khó vẫn không sờn ta một lòng bên nhau tình ta vẫn mãi xanh nồng nàn đậm sâu tràn dân nôn nao lâng lâng sao xinh đến ngập lòng ngày đám cưới đưa tình ta lên ngôi cao thắm trầu xanh đẹp duyên đôi lứa rộn ràng kiều rước dâu về dinh ngân gian xa xa câu hát thắm đượm tình tình kết trái đâm chồi xanh non tơ kỷ niệm xưa thật rồi như ta ước mơ nhớ không em trò chơi đám cưới ngày xưa tóc cô dâu tha xuống cách bông mười giờ bên chú rể lưng trần che lỏng vàng lá chuối xây tổ ấm quyên ương mơ ước ngày nên đôi mỗi tơ duyên từ nay gắn bó trầu cao đến trăm năm chung sắc son bạc đầu gian khó vẫn không sờn ta một lòng bên nhau tình ta vẫn mãi xanh nồng nàn đậm sâu nhớ không em trò chơi đám cưới ngày xưa tóc cô dâu tha xuống cách bông mười giờ bên chú rể lưng trần che lỏng vàng lá chuối xây tổ ấm quyên ương mơ ước ngày nên trăm năm thuy chung sắc son bạc đầu gian khó vẫn không sờn ta một lòng bên nhau tình ta vẫn mãi xanh nồng nàn đậm sâu
Dạ kính thưa sự hiện diện của quý tộc họ nhà gái, sự hiện diện của quý tộc họ nhà trai, tôi hai lời cho chủ hôn gia đình bên nhà trai trình cái lễ hôn ngày hôm nay. Thì tôi cũng tham khảo thăm hiện diện và thăm của nhà gái ở đây, tôi trình những ý lễ để chúc hôn ngày hôm nay. Phần lễ đính hôn thì chúng tôi và nhà trai có lên đến họ nhà gái cặp ruột lễ và đưa tay anh ta cổ đi. So nervous, I couldn't speak,
In that very moment, I found the one, and my life had found its missing piece. So as long as I live, I love you. Will heaven hold you? You look so beautiful in white. And from now to my very last breath, this day I'll cherish. You look so beautiful in white tonight. What we have is timeless. My love is endless. And with this ring I say to the world, you're my that I believe in. With all my heart I mean every word. So as long as I live, I love you. Will heaven hold you? You look so beautiful in white. And from now to my very last breath, this day I'll cherish. She falls in love, we'll let her go. I'll walk her down the aisle. She looks so beautiful in white. Dù tôi có làm ít hay là nhiều đi nữa, tôi đến đây tôi cũng phải có một câu nhạc gia truyền tục. Có nghĩa là cái nghi thức lễ mỗi nơi nó sẽ là không phải là khác, nhưng mà cái nghi thức đông chúc nó không giống nhau. Và kế tiếp thì chúng tôi cũng có thăm hỏi ý kiến nhau do ông đại diện của ông nhà gái. Thì tiếp đây tôi thì quen họ là lễ cưới, tại vì lễ cưới nó có một trang. Thì hôm nay cho cô dâu một cái cặp nhẫn, một đôi bông hộp sò và một chiếc lắc. Trong đây còn về vấn đề còn một cái nghi thức nữa, thì bây giờ giờ đây Trang tôi xin lỗi có Suya rồi, nhưng mà em tôi thì tôi cứ gọi là Trang ngoài cho cô ba những ba tôi sắp xếp nữ Trang để xin lễ. Sự hiện diện của quý tộc tôi bên các riêng và quý tộc mọi người đều cho tôi cũng được sự có mặt và cũng sự thay lời xin kính trình lên đại diện mọi nhà gái cũng như quý tộc mọi nhà gái sự hiện diện để trình cái lễ thông gia, có nghĩa là kêu nhau gọi là anh xui chị xui và con cháu gọi nhau ông bà cô bác trong sự diễn đây. Và xin kính mời anh Văn là ông đại diện họ nhà gái xin chủ trì cái nghi thức để kết để tham gia cho nhau. Xin cảm ơn anh. Thank you.
Từ khi quen em phút ban đầu, cuộc sống anh khác xưa nhiều lắm. Cho anh cảm nhận tình yêu lớn lên đôi thay từng ngày. Anh biết quý trọng từng giây phút khi có em bên cạnh. Tìm được em là điều vô giá nhất trong anh hàng mong. Ở bên em bao muôn phiền lo lắng trong anh tan biến hết. Chỉ có nụ cười hạnh phúc ở trong trái tim mà thôi. Em hãy nhắm mắt lại nhận lấy đinh hôn của anh thật lòng. Vòng tròn tình yêu của chiếc nhẫn cưới sẽ minh chứng tình yêu anh dành cho em. Trong đời anh cho anh cuộc sống mới đầy ấp tiếng cười rộn vang, cho anh sự bình yên thật ấm áp mỗi khi đêm về, cho anh ngàn nụ hôn chắp cánh ước mơ bay thật xa. Em sẽ là cô dâu hạnh phúc nhất trong đời anh, dẫu vui buồn gian khó hai ta sẽ cố gắng vượt qua. Là anh thấy cuộc đời anh
là quá khứ và cả tương lai, là hiện tại không bao giờ phai. Tình yêu trong anh vẫn luôn thầm lặng, nhưng không có nghĩa không rộng lớn. Chỉ là anh đôi khi khó nói nên lời, mong em hãy cảm nhận thôi. Cao hơn cả núi, dài hơn cả sông, rộng hơn cả đất, xanh hơn cả trời. Anh yêu em, anh yêu em nhiều thế thôi. Vượt qua ngọn gió, vượt qua đại dương, vượt qua cả những áng mây thiên đường. Dẫu có nói bao điều, cảm giác trong này là gì hả? Để hướng dẫn tôi trong những thức lễ, để còn lại một cách gọi là cách chung. Còn sau đây thì theo cái thể lệ của người, dù cho phong tục tập quán cách nào đi nữa thì nó cũng còn lại một cái nghi thức, phải là để thương mến nhau trong cái tình yêu, trong cái tình thương, phải là để hỗ trợ nhau, nhưng mà tùy cách thôi. Nhưng hôm nay tôi cũng xin kính trình sự diện của ông đại diện cũng như quý tộc họ nhà hát cùng quý quan khách họ nhà hát. Sau đây thì cách chung mà gọi chữ tiền đi, mà con thấy thì ông chơi cho vui thì ta nói tiền là sức bật tuổi già, có tiền thì nó có một cái không phải là hạnh phúc, nhưng mà cái đồng tiền nó cũng có thể giúp đỡ nhau. Thì sau đây bên nhà trai của chúng tôi gọi là cái tiền của cổ bàn á là 30 triệu tiền ngoại thép, tiền ngoại trang trang điểm cho cô dâu cũng như là sắm sửa trong nghi thức buổi tiệc lễ, gọi là 20 triệu để cho cô dâu. Và tôi nhắc lại 30 triệu tiền Việt Nam là tiền của cổ bạc. Và tôi kính trình đến ông đại diện của hội quý tộc và nhà gái một sự trình diện của quý tộc và nhà gái là xin lỗi. Anh vẫn còn nhớ lần đầu tiên ta gặp nhau, chẳng biết trước lần đó sẽ là lần cuối anh yêu một ai trên đời. Anh không còn mơ gặp và yêu ai được nữa, giờ anh đã có em đây rồi, cùng em đi hết quãng đường đời. Tình yêu trong anh vẫn luôn thầm lặng, nhưng không có nghĩa không rộng lớn. Là anh đôi khi khó nói nên lời, mong em hãy cảm nhận thôi. Cao hơn cả núi, dài hơn cả sông, rộng hơn cả đất, xanh hơn cả trời. Anh yêu em, anh yêu em nhiều thế thôi. Vượt qua ngọn gió, vượt qua đại dương, vượt qua cả những áng mây thiên đường. Dẫu có nói bao điều, cảm giác trong anh bây giờ có lẽ hơn cả yêu. Rộng hơn cả đất, xinh hơn cả trời.
Anh yêu em, anh yêu em nhiều thế thôi. Vượt qua ngọn gió, vượt qua đại dương, vượt qua cả những áng mây. Nguyễn Phong và tất cả các anh em thực hiện chương trình xin được gửi đến tất cả những vị khách quý lời cảm ơn chân thành, lời kính chúc sức khỏe và lời chào mừng trân trọng nhất. Kim khôn đầu đốc nhà quan, trai khôn hiện giờ gãy quan cả chồng. Hôm nay làm lễ tơ hồng, kết duyên chồng vợ ấm nồng mây sâu. Vâng, kính thưa quý vị, tình yêu là một món quà vô giá mà tạo quả đã ban tặng cho chúng ta. Tình yêu làm cho chúng ta sức lại gần nhau hơn, hai tâm hồn có chung sự đồng cảm và hai trái tim có cùng chung một nhịp đập. Và ngày hôm nay là ngày 19 tháng 2 năm 2023, nhằm ngày 29 tháng Giêng năm Quý Mão, là ngày lành tháng tốt để sự tác hợp của chính quyền địa phương, sự hợp tác vun vén của hai bên gia đình, đời bạn trẻ của chúng ta, chí nhân và còn thân. Trong tình người vẫn vương, họ đã đưa con thuyền của mình cập bến bờ hạnh phúc vĩnh cửu. Vâng, và ngay bây giờ đây, xin được mời tất cả những vị khách quý chúng ta hướng mắt về sân khấu để chào đón đôi bạn đẹp nhất, hạnh phúc nhất và duyên dáng nhất của chúng ta tiến lên lễ đài hạnh phúc ra mắt toàn thể quý vị. Xin quý vị và các bạn cho một tràng pháo tay thật lớn và đặc biệt để chào đón chú rể chí nhân cùng con dâu ngọc thân đưa đôi, và đúng là trăm hoa chua nở một giờ, các bạn hạnh phúc đợi chờ hôm nay. Tiếng cười qua nở gọi ngày vui tới, cũng là ngày cứng của đôi ta, cho những cánh chim bay cấp dãy gần hà, cho đôi bạn trẻ tìm về nơi tổ ấm. Vâng, kính thưa quý vị, và thể hiện trên sân khấu của chúng tôi là chú rể trí nhân cùng cô dâu Ngọc Thân. Một lần nữa xin quý vị và các bạn cho một tràng pháo tay thật lớn và đồng nhiệt để cổ vũ cho cái trời nhẹ mây cao. Ở đâu có cuộc vui nào vui hơn, nhưng chúng ta cũng chợt nhớ con cha như núi Thái Sơn, nghĩa mẹ như nước ngời ngời biển Đông. Hôm nay nên vợ thành chồng thì không thể thiếu công ơn sinh thành. Chính vì vậy cho phép Quảng Minh sẽ được giới thiệu thành phần chủ hồn hai vợ. Về phía chủ hồn họ nhà gái, chúng tôi sẽ được trân trọng giới thiệu và mời lên sân khấu ông Nguyễn Văn Thiệp và bà Nguyễn Thu Hiệp, vinh dự là đại diện chủ hồn họ nhà gái lên ra mắt quý vị. Xin quý vị và các bạn cho một tràng pháo tay thật lớn và đồng nhiệt để chào đón chủ hồn họ nhà gái. Về phía chủ hồn họ nhà trai, chúng tôi cũng sẽ được trân trọng giới thiệu và mời lên sân khấu ông Phan Văn Đính, bà Nguyễn Thị Quyền Trang, vinh dự là đại diện chủ hồn họ nhà trai. Vâng, kính thưa quý vị, và hiện diện trên sân khấu của chúng tôi là chàng gái không hoạt bừng rễ quý, nhà trai hấn hận đón dâu về, hai bên cha mẹ xung vầy, anh đi làm rể, em về làm dâu. Đại diện chủ hôn khai cọ cùng cô dâu chú rể xin được gửi đến tất cả những vị khách quý lời cảm ơn chân thành và lời chào mừng thân thương nhất. Vâng, kính thưa quý vị, được sự giới trí và cho phép của hai bên gia đình cùng cô dâu chú rể thì bọn mình sẽ được gửi lời cảm ơn chân thành đến tất cả các vị khách quý vì đã không ngại đường xa xa xôi đến đây chung vui cùng với gia đình của chúng tôi. Và trong lúc tiếp đón cũng như chiêu đãi có điều gì sai sót thì mong tất cả các vị khách quý hãy vui vẻ và định tình
bỏ qua cho. Và ngay bây giờ đây thì Quảng Minh xin được mời cô dâu chú rể chúng ta tiến lại tháp ly và thực hiện nghi thức bật đắp sâm banh cây cồn tình yêu. Vâng, kính thưa quý vị và chúc mừng sâm banh đầu tiên đã được vui ra. Chúng ta đang chứng kiến hình ảnh những đôi tình yêu đang cùng chung tay rước đầy những giọt bật yêu thương. Chung tay ta rót rượu hồng, cùng chia mật ngọt bạn đồng thương say. Trăm năm cảnh có đổi thay, vợ chồng ta vẫn lòng say thương tình. Bao nhiêu tháng đợi năm chờ, để đôi hạnh phúc vui cùng từ đây. Ông ta bà nguyệt xe ghét. Vâng, kính thưa quý vị, và chai rượu sâm banh thứ hai đã được vui ra. Những giọt bật đông đầy đang tuôn chảy, giống như tình yêu của chủ nhân và Ngọc Hân vẫn luôn đông đầy hạnh phúc. Rượu hồng tuôn chảy chân ly, đông đầy hạnh phúc anh si mê tình. Rượu hồng sắc thẩm lung linh, đỏ màu chân thủy chữ tình cách xe. Rượu hồng kết nghĩa phu thê, tình trao nồng thắm chiên về với nhau. Cùng chung bước đến mai sau, thủy dung chung thủy sắc bầu tình yêu. Đi dự tiễn kính đầu tiên xin được mời cô dâu chú rể cùng cảnh dân lên đài diện chủ hộ họ nhà gái. Kính chúc họ nhà gái có được chào cổ thẳng. Kính hôm nay sức giả dù quy vẫn còn là gái phải đi theo chồng. Rượu hồng trong đảo nước sông, tình dân cha đẹp tấm lòng của con. Và lý rượu tiến kính thứ hai xin mời cô dâu chú rể cùng tình dân lên đại diện chủ hồn họ nhà trai. Kính chúc họ nhà trai có được cô dâu tiền. Tính chân đi rượu song thân, chính mình còn trẻ đền ơn sông thành. Ngày nay việc lão sẵn dành, đền ơn cha mẹ giữ lành cho con. Và bây giờ xin mời tất cả quý vị thân quý, chúng ta cùng nên đi lên để chúc mừng cho hai vợ, chúc hạnh phúc cho đời bình an. Xin mời tất cả quý vị ạ. 1, 2, 3 vô chúc mừng. Và bây giờ xin mời đại diện chủ hôn hai thọ bắt tay giao khẩu để cho tình thông gia ngày càng thêm bền vững và tắt chặt. Vâng, tôi xin được mời đại diện chủ hôn hai thọ về vị trí bàn tiệc để chiêu đãi quý vị khách quý. Và cái bây giờ đây thì Quảng Minh sẽ được mời cô dâu chú rể chúng ta thực hiện nghi thức tiếp. Đỡ tay chú rể ơi, đúng rồi. Ôm em, tay kia ôm em cô dâu. Đúng rồi. Rồi đưa tay lên, chéo tay lại, chéo tay vô. Rồi, chéo tay. Gì vậy? Rồi, đưa tay miệng luôn. Khẽ ôm em cô dâu. Rồi, đưa tay lên. Rồi, uống đi em, uống đi. Hai tay bưng chén rượu đồng, cùng nhau uống cạn rượu hồng giao môi. Từ nay ta đã có đôi, như chim liền cánh, như cây liền cành. Dây trầu vẫn lấy thân câu, chúc cho hai bạn bên nhau trọn đời. Rồi, dễ em cô dâu luôn. Đúng rồi. Các anh ra nước. Vâng, quý vị, chúng ta đang chứng kiến tình cảnh đôi bên vương đang cùng chung tay chia cọt sẻ bùi, tượng trưng cho sự gắn bó sẻ chia với nhau trong cuộc sống. Một lần cắt bánh, một lần yêu, hai lần cắt bánh yêu thêm nhiều.
ba lần các bậc ngày thành phúc. Chú nghe nữa. Phúc sạc đầy đỉnh sang năm. Rồi cô dâu quay qua hôn chú rể ngay. Hôn chú rể ngay. Hôn chú rể ngay. Đúng rồi. Chúng mình nên duyên. Bóng ta dây lậu bất niên. Đồng tâm tình kết tròn duyên sắc tầm. Ok, bây giờ đây thì Quang Bách sẽ được mời chú rể chúng ta lấy một chút xíu về còn hơn tình yêu từ chiếc bánh kem và chặt lên môi cô dâu ạ. Rồi. Rồi, ôm đi cô dâu ơi, ôm, ôm. Đúng rồi, đó. Quang cũng xin được mời cô dâu chúng ta lấy một chút xíu về còn hơn tình yêu từ chiếc bánh kem và chặt lên môi chú rể. Và gây thức cho giao phương vì tình yêu đã xong. Và ngay bây giờ xin mời cô dâu chú rể tiến ra giữa ở trung tâm sân khấu và yêu thương nhau. Thì chắc hẳn chú rể chú nhân cùng với cô dâu độc thân cũng có những buổi hẹn hò yêu thương nắm tay nhau. Và đặc biệt hơn nữa là có những lúc lén lút cùng nhau nhưng không có sự chứng kiến của tất cả những người khách quý đang có mặt tại đây. Vâng, và thể theo yêu cầu của tất cả quý vị thì yêu cầu chú rể chú nhân hãy gửi tặng cho cô dâu độc thân một nụ hôn ngọt ngào và đậm ấm. Và ngay bây giờ xin mời cô dâu chú rể chúng ta chuẩn bị một lần nữa, xin mời cô dâu chú rể chúng ta đứng đối diện nhau. Nói lại. Và hai tay cô dâu đặt lên bờ vai săn chắc của chú rể. Hai tay chú rể đặt lên vòng eo thon thả của cô dâu. Vâng, kính thưa quý vị, cũng được biết ông cha ta ngày xưa có câu như thế này: cha bè tì hôn con trên trán, bạn bè tì hôn trên má, đặc biệt vợ chồng tì phải hôn trên môi, đúng không quý vị? Nếu đúng thì xin quý vị cho một tràng pháo tay thật lớn thật đồng về để cổ vũ cho đôi bạn trẻ chúng ta. À vâng, xin cảm ơn tất cả quý vị rất là nhiều. Và cái bây giờ xin được mời cô dâu chú rể chúng ta chuẩn bị. Ngày xưa khi mới quen nhau, muốn hôn một cái đứng xa thẹn công. Ngày nay nên nghĩa vợ chồng, hãy hôn một cái cho tỏ lòng ước mong. Và cái bây giờ, một nụ hôn ngọt ngào và nồng ấm. 3, 2, 1. Lấy bao vòng rồi dẫn cô dâu xuống luôn nhiều cô dâu xuống. Thưa quý vị, và sau nụ hôn rất là ngọt ngào và đậm ấm cũng đã khép lại chương trình làm lễ đính hôn của cô dâu độc thân sẽ đi cùng với chú rể chú nhân ngày hôm nay. Và Quang Minh sẽ được gửi trả lời biết ơn về vòng tay yêu thương của tất cả quý vị. Rồi nhà hết năm nay mà không thấy tôi mách ba bà mà ngành giờ tôi thức giấc lóng ngóng chờ ai mong một mai anh tới mang theo điệu hò đưa ra mà đến ta về chung nhà em sẽ lo trông dâu nấu những bát cơm chiều chờ anh thế thôi trên dưới vui mừng ngày mình cùng chung đôi là ngày hai lăm ta uống rượu giáo gà dầm hỏi 500 mâm bạn đầy mồi đồ ăn vừa nóng vừa thổi
xe chở cả hàng đoàn. Theo anh về em sẽ không còn cực khổ, nói là làm vô cái tính anh đàng hoàng. Pháo hoa bấm nút là nổ, bóng kiên vàng bạc nặng cổ. Người chúc đến hàng ngàn, cúi đầu ba lạy quỳ trước bàn thờ tổ. Cho em làm bà hoàng, xe nào em thích đổ đâu thì đổ. Em hỏa thì thổ, nhà là phải có ruby bì hổ. Nhớ đã hứa sẽ cưới rồi nhà, hết năm nay mà không thấy là tôi mách ba bà mang anh giờ. Tới tôi thức giấc lóng ngóng chờ ai ạ, mong một mai anh tới mang theo điệu hò đua gió. Mai đến ta về chung nhà, em sẽ lo chồng giàu, nấu những bát cơm chờ chờ anh thế thôi. Trên dưới vui mừng ngày mình cùng chung đôi là ngày hai lăm ta uống rượu sau bôi. Mình ở bên nhau cuộc đời vui lắm nha, cột dây tơ duyên hai đứa thương tới già. Anh nói mai này em sẽ non cùng anh, hỡi khoan hò khoan em nguyện yêu thật lòng. Mình ở bên nhau đời lại vui biết bao, cột dây tơ duyên hai đứa thương quán chơi. Em đã đem lòng yêu lấy anh ơi chàng ơi, lỡ mai về xa anh chờ em theo vợ. Không có hãng lái cho nên là có sự hiện diện thì mời muốn tung cái nước
gia uống cả bài vô này. À, cô bác từng là tiếp khách ngày hôm nay quá tự nhiên quá không hàng là quá thì xin quý vị gọi là tay cũng cảm ơn đây là tinh thần đó xin cảm ơn thế nào. Tôi cũng hạn chế mà tôi thấy ông đại diện mà tôi gọi là một năm tôi thấy vương quái mà tôi nói một câu là có một câu thương nhau mấy sông cũng lội mấy nước cũng trèo mấy đèo cũng qua nhưng hôm nay không có thấy sông núi trèo hết nhưng mà cho con nói một câu mà ông năm muốn nói có được đi chơi sót là con xin nói được một câu thương nhau trái ấu cũng còn có ai nói gì không? Sắc đẹp tình lứa đôi hôm nay xóm mình đông vui bìa thư ao mới cập kê đi mừng vui hôm nay có đôi mẹ hiền nắm tay dịu dàng với hai cha già quý dù quỳ pháo hoa rộn ràng múa lân sập sình nhạc tình ngày xuân này cô Tư anh Tám làng trên sao cô để ảnh đợi mình quá lâu hôm nay chúng mình gặp nhau tình làng nghĩa xóm họ hàng ta hết ly là vui ta vẫn lễ trầu cao đeo nhẫn cưới cùng nhau ta kết duyên bền lâu là vui đôi ta cưới đầu xuân không những có bìa thư thêm cái bao lì xì nhưng mà vợ chồng mình vui hơn chung tình một lòng giá sắt son rồi đây sớm hôm chung một nhà em thương cha mẹ già bồn bề cùng đàn con còn anh một nắng hai sương anh chống chèo còn lưng anh chéo chồng em ơi thế đành rành nửa kia đàn bà còn nửa đây là đàn ông hai bên kết duyên vợ chồng thế gian đầy tràn ngàn lời dèm pha vì đâu mình có tình ta vì đâu mình cưới mình thề bên nhau em ơi dấu đời bệ dâu một lòng dung đắp trọn đời ta có nhau cưới đầu xuân không những có bìa thư thêm cái bao lì xì nhưng mà vợ chồng mình vui hơn chung tình một lòng giá sắt son rồi đây sớm hôm chung một nhà em thương cha mẹ già bồn bề cùng đàn con còn anh một nắng hai sương anh chống chèo còn lưng anh chéo chồng em ơi thế nhân đành rành nửa kia đàn bà còn nửa đây là đàn ông hai bên kết duyên vợ chồng thế gian đầy tràn ngàn lời dèm pha vì đâu mình có tình ta vì đâu mình
một lòng dung đắp. Trọn đời ta có nhau. Năm bên nhau không mong cao sang, chỉ mong ngày kết duyên cạo trầu, mong cho mai sau ta luôn bên nhau, nghĩa vợ chồng sắc son bền lâu. Từng ngày em ngóng trông, trông ngóng đến ngày em về làm dâu má anh. Đừng buồn đừng rầu đừng lo, có em đây mà em hiền, ba em khó anh có chi lo. Em sẽ theo anh về làm dâu miền Tây, quên hết nỗi lo ta sống vui mỗi ngày. Em sẽ theo anh về làm dâu miền Tây, ba em khoái anh rồi em không lấy anh em làm sao. Anh là trai đi giường, em là dâu hiền ngoan, hai ta sống bên nhau quên hết bao buồn phiền. Người miền Tây thiệt tình lắm, thương thì nói là thương, là em nói nghe đây em thương anh lắm đó mình ơi. Cưới hồng chốt nha, yêu đương cho lắm rồi cũng chia tay à. Đã là duyên thôi mình sẽ cái phận, bên nhau tuổi trẻ đến già không hối hận. Anh yêu em ba chưa dễ ẹt, ai nói mà không được như anh nè. Lấy anh hôn chầu cao anh đưa tới dạm hỏi em về rồi chọn ngày lành, xe hoa váy cưới dọn dẹp cửa nhà đón mừng cô dâu mới, nào là rượu hồng này là nhẫn cưới, gói gọn tình mình chân thành tuổi đôi mươi, cầm tấm thiệp hồng xe duyên kết lối, tên chúng mình có cả ngày thành đôi, tổng cưới hoa vàng ngập tràn cho ngày cưới, chỉ chờ anh rước nàng từ Sài Thành về nhà rồi. Rộn ràng ngày thành hôn của đôi ta, cô chú bác gì sau ngày hôm nay có thêm cháu dâu luôn nha. Chần chờ làm gì chồng ơi, tới luôn anh cứ chơi hết mình, xinh quá thì có em lò. Đám cưới tưng bừng ngập tràn làng trên sông dưới vui mừng, ba má hai bên nâng ly chúc nhau vui hòa chung. Vì là về bên anh mình băng qua cánh đồng xanh, đồng xa chấm chứa tình em tròn một đời dành cho anh mãi. Em sẽ theo anh về làm dâu miền Tây, quên hết nỗi lo ta sống vui mỗi ngày. Em sẽ theo anh về làm dâu miền Tây, mà em khoái anh rồi em không ơi anh em làm sao. Anh là trai đi giường, em là dâu hiền ngoan, hai ta sống bên nhau quên hết bao buồn phiền. Người miền Tây thiệt tình lắm, thương thì nói là thương, là em nói nghe đây em thương anh lắm lo mình ơi. Em sẽ theo anh về làm dâu miền Tây, quên hết nỗi lo ta sống vui mỗi ngày. Em sẽ theo anh về làm dâu miền Tây, mà em khoái anh rồi em không lấy anh em làm sao. Anh là trai đi thường, em là dâu hiền ngoan, hai ta sống bên nhau quên hết bao buồn phiền. Người miền Tây thiệt tình lắm, thương thì nói là thương.